Xin chào tất cả các bạn nha. Ờ, mình vừa mới điện thoại cho hai người chủ nông trại ở tại Melbourne. Thì hai người này mình vừa nói chuyện với họ. Thì hai người này á, họ có nói là họ sẽ nhận người Việt Nam. Họ sẽ nhận người Việt Nam. Nhưng mà cái thông tin của họ đều đưa ra một cái hướng giống nhau là như vậy. Mình có hỏi họ là có cần trình độ tiếng Anh hay không. Thì theo họ nói là họ sẽ cần những người có trình độ tiếng Anh tối thiểu. Thì nếu mà trình độ tiếng Anh tối thiểu là phải là tiếng Anh IELTS 4.5 hoặc là PTE 30. Nhưng mà cái bảng khung sườn và cái clip mà 6 giờ chiều nay á, mình gửi cho tất cả các bạn á, thì trên cái bảng khung sườn này á, không có nói yêu cầu về trình độ tiếng Anh, cũng như là không giới hạn cái độ tuổi, không có đề cập tới hai cái vấn đề này. Các bạn nên nhớ ha, bảng khung sườn này là không có đề cập hai cái vấn đề này. Thứ nhất là không có đề cập về vấn đề trình độ tiếng Anh. Thứ hai là không có đề cập về vấn đề độ tuổi là bao nhiêu, từ 21 tuổi cho đến bao nhiêu tuổi, không có đề cập tới. Đó là hai cái vấn đề mà trong cái bảng khung sườn mà chiều nay á, 6 giờ chiều nay các bạn nhận được á, thì sẽ không có đề cập tới hai vấn đề này. Nhưng tuy nhiên, sau cái cuộc nói chuyện với những người chủ nông trại mà mình mới vừa nói chuyện đây á, thì họ có những yêu cầu của họ với những hai người chủ này thôi, chứ mình không nói tất cả. Mình chỉ nói là hai cái người chủ mà mình mới nói chuyện thì với họ thôi. Còn những người chủ khác thì mình không biết là họ có cần hay không. Các bạn nên phân biệt rõ, là hiểu rõ là như vậy ha. Thì theo như cái sự yêu cầu của những người chủ là người Việt, họ cần là những người biết tiếng Anh tối thiểu. Bởi vì sao? Cái người manager của họ là những người ở đảo, ở đảo Fiji hoặc đảo Solomon, hoặc là những cái đảo mà ở Thái Bình Dương. Là những người đó là những người manager. Thì khi các bạn qua bên đây làm việc á, thì các bạn phải biết tiếng Anh để nói chuyện với những người manager. Thì khi mà những người manager nói các bạn làm cái này và các bạn không hiểu, thì tất nhiên là họ sẽ rất là bực bội, họ sẽ rất là khó chịu với các bạn. Thì đôi khi những cái sự khó chịu thì làm cho các bạn có thể bị tự ái hoặc như thế nào đó. Chính vì vậy á, là những cái người chủ người Việt này phải yêu cầu những cái người mà họ tuyển qua từ Việt Nam á, phải biết tiếng Anh tối thiểu, để mà trong cái quá trình làm việc thì các bạn phải có sự giao tiếp với nhau, phải có sự giao tiếp mà các bạn hiểu được là cái công việc của không phải người chủ là người Việt. Tuy là người Việt nhưng họ không thể nào ở đó hàng ngày để mà giải thích cho tất cả các bạn hay là như thế nào. Các bạn làm việc với một người manager, trực tiếp với người manager, thì người manager đó nói tiếng Anh các bạn, thì ít ra các bạn phải hiểu được họ muốn các bạn làm cái gì. Thì chính vì vậy là các bạn trên cái khung sườn vào chiều nay, mình giải thích một lần nữa, và chiều nay các bạn nhận được thì không có đề cập vấn đề là tiếng Anh cũng như là độ tuổi. Nhưng theo những cái người chủ, họ yêu cầu các bạn phải có tiếng Anh tối thiểu để mà nói chuyện với những cái người mà quản lý các bạn. Mình giải thích để cho các bạn hiểu ha. Rồi thứ nhất. Thứ hai là cái độ tuổi mà những hai cái người chủ này á, họ muốn để bảo lãnh qua là từ độ tuổi từ 25 tuổi cho đến 40 tuổi. Là hai cái người chủ này họ tìm những cái người với cái độ tuổi này. Họ tìm những cái người với cái độ tuổi này. Và thứ nhất, tại sao mình có hỏi là tại sao là yêu cầu những cái độ tuổi này? Bởi vì họ nói là họ giải thích là những cái độ tuổi này á, thứ nhất không phải là quá trẻ, thứ hai cũng không phải là quá lớn, mà những cái độ tuổi này thứ nhất là đã có cái sự suy nghĩ chín chắn, hoặc có cái sự suy nghĩ về cái sự ổn định. Đâm ra họ cần những cái người nằm trong cái độ tuổi này. Cái này là do những cái người chủ họ chia sẻ, họ nói với mình họ cần như vậy, chứ không phải do mình. Các bạn nên hiểu như vậy ha. Không phải các bạn, những cái tuổi mà trẻ hơn hoặc những cái tuổi lớn hơn, không phải các bạn không có cơ hội, mà các bạn có thể những người chủ khác sẽ nhận các bạn. Mà hai cái người chủ mình nói chuyện á, là họ muốn trong cái độ tuổi đó để họ bảo lãnh người qua. Bởi vì sao? Bởi vì á, họ khi mà làm giấy tờ nó rất là khó khăn, nó rất là khó, nó có nhiều điều kiện lắm. Và họ cũng nói rằng họ sẽ có một cái agent làm hồ sơ giấy tờ cho các bạn. Khi mà cái visa này nó ra rồi thì họ sẽ ký hợp đồng với một cái agent đó, và cái agent đó sẽ làm hồ sơ cho các bạn đi qua. Trong cái agent đó, một cái hợp đồng đó, nó sẽ có những cái điều ràng buộc
với các bạn như thế nào, thì các bạn đồng ý các bạn sẽ ký vô cái hợp đồng đó, và các bạn được cái người chủ bên này bảo lãnh các bạn đi qua đây làm việc. Đó là phải qua một cái agent làm cái hồ sơ cho các bạn, chứ các bạn không có liên lạc gì bất cứ một cái agent nào ở Việt Nam cả. Không liên lạc, bởi vì agent Việt Nam họ không có biết người chủ nào để mà họ có thể làm hợp đồng cho các bạn. Cho nên các bạn nếu muốn sponsor một người bảo lãnh thì các bạn phải đợi những người chủ bên này có cái agent, và mình có nói chuyện với hai người này rồi, thì hai người chủ này họ nói khi nào cái visa nó ra rồi thì mình có thể liên lạc lại với họ để họ báo cho mình biết cái agent nào làm để tuyển người, họ sẽ cho mình biết, và lúc đó mình cũng sẽ chia sẻ lại cho các bạn. Và cái yêu cầu của họ với cái số lượng người là một người á thì từ muốn tầm khoảng 100 người, khoảng 100 người, và một cái người thứ hai thì muốn tầm khoảng 50 cho đến 70 người. Đó là hai cái người chủ mà mình mới vừa nói chuyện xong. Một người là muốn khoảng 100 người, và một người muốn từ 50 đến 70 người trong cái độ tuổi từ 25 đến 40. Mình nói các bạn hiểu ha. Hoặc những cái bạn nào mà không nằm cái khung tuổi đó thì các bạn có thể có những người chủ khác mà sau này mình liên lạc được thì mình sẽ chia sẻ cho tất cả các bạn. Hiện tại mình liên lạc được hai người chủ này thì mình chia sẻ cho các bạn liền để các bạn biết. Thứ nhất, các bạn không phải là không cần tiếng Anh. Mặc dầu cái clip sau á, các bạn nhận được vào lúc 6 giờ chiều nay á, là trên cái bảng khung sườn là không có đề cập tới tiếng Anh, cũng như không có đề cập tới độ tuổi. Nhưng các bạn không có nghĩa là các bạn không có cơ hội. Các bạn có cơ hội, chứ không phải là không có cơ hội. Nhưng hai cái người chủ ở đây họ muốn những cái người lao làm cho họ là phải có tiếng Anh và nằm trong cái độ tuổi mà họ yêu cầu. Họ muốn như vậy. Đó là cái sự khác biệt. Cho nên các bạn phải hiểu rõ là như vậy ha. Thì mình làm cái clip này liền để gửi đến cho tất cả các bạn, để các bạn hiểu được rằng á, nếu như cái visa này nó ra, các bạn đáp ứng được cái độ cái anh văn mà các bạn nào nằm trong cái độ tuổi khung độ tuổi đó, các bạn nên lấy PTE 30 tuổi, PTE 30 điểm, lấy liền cái đó đi. Tại vì cái PTE nó dễ lấy hơn là cái IELTS 4.5. Bạn nào lấy được lấy liền đi. Khi mà cái visa nó ra rồi mình sẽ liên lạc lại hai người này, và hai người này sẽ cho mình biết cái agent nào, thì lúc đó mình sẽ chia sẻ vô cho các bạn liền để các bạn nộp vô cái agent đó để họ làm hồ sơ bóc các bạn qua. Ok, thì mình chia sẻ vậy để cho các bạn hiểu được rằng ha. Và cái clip này mình sẽ gửi cho các bạn xem liền. Còn cái clip mà các bạn khung sườn á, mình sẽ gửi cho các bạn vào lúc 6 giờ chiều nay. Ok, bạn nào có yêu thích cái kênh mình á, thì các bạn có thể ủng hộ cái kênh mình để ngày càng phát triển hơn. Thứ nhất là bấm like, thứ hai là bấm nút đăng ký, và thứ ba bấm cái chuông, để khi cái quan trọng là cái nút cái chuông để các bạn nhận được bất cứ một cái clip nào mình vừa up lên là các bạn nhận được liền. Ok, thôi mình cũng xin tạm biệt các bạn. Hẹn các bạn vào lúc chiều nay 6 giờ ha. Ok, bye bye các bạn.